Hỡi các anh em binh sĩ ái quốc, chúng ta sắp phải nghe thấy tiếng đại bác gầm gian của quân Nhật xâm lược Trung Nguyên rồi. Gót sắt của lũ giặc Nhật sắp sửa giày xéo quê hương của chúng ta rồi. Quê hương của chúng ta, cha mẹ chị em của chúng ta đều phải trông cậy vào các anh em binh sĩ để bảo vệ. Bọn gián điệp Nhật nằm vùng trong thành Vũ Dương vẫn đang lộng hành. Chúng tìm mọi cách kích động xung đột nội bộ của quân đồn trú Vũ Dương, hòng chia rẽ lực lượng kháng chiến. Chúng ta phải đoàn kết dưới sự lãnh đạo của bộ tướng quân trong hàng ngũ kháng chiến, đập tan âm mưu của bọn mật thám Nhật. Chúng ta phải kiên quyết kháng chiến, kiên quyết đoàn kết kháng chiến, phản đối mọi xung đột nội bộ, đả đảo mọi xung đột nội bộ, đả đảo đế quốc Nhật, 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 đả đảo mọi xung đột nội bộ, đả đảo đế quốc Nhật, đả đảo đế quốc Nhật. Xem đi này, đả đảo đế quốc Nhật, xem đi, đả đảo đế quốc Nhật, xem đi. Cảm ơn, cho anh đây. Thảo nào lúc thì ám sát tư lệnh, lúc thì lại bắt tư lệnh đi Bắc Giang. Hóa ra tất cả đều do bọn mật thám Nhật làm, chứ còn gì nữa. Mục đích là để chúng ta tự tàn sát lẫn nhau. Lũ quỷ Nhật này tâm địa quá độc ác. Đội trưởng, tại sao Ngư ông vẫn chưa ra chỉ thị cho chúng ta? Chuyện không nên hỏi thì đừng hỏi. Đả đảo đế quốc Nhật. Một cái bẫy được sắp đặt công phu, lại bị gã họ Thiệu kia nhìn thấu rồi. Xem ra Ngư ông hoàn toàn không phải là đối thủ của tên Thiệu Hoa này. Một mình Thiệu Hoa thì không đáng sợ, đáng sợ là đảng Cộng sản đứng sau lưng hắn. Khốn kiếp, tao nói cho mày biết, Ngư ông là đặc công ưu tú nhất của đế quốc Đại Nhật Bản. Thiệu Hoa và đảng Cộng sản hoàn toàn không phải là đối thủ của bà ta. Dân. Sắc xong rồi. Nhất định phải để ba uống lúc còn nóng. Bảo với ba nhé, đừng có lúc nào cũng cắm mặt cúi đầu vào mấy cái ống nghiệm đó. Phải giữ gìn sức khỏe là quan trọng nhất. Mẹ, vậy con đi nhé. Đi đường cẩn thận. Đi sớm về sớm nhé. Được sự chấp thuận của Bộ Chỉ huy Chiến khu, nay thành lập đại đội an ninh nhà máy cồn nhiên liệu, trực thuộc quản lý của đội vệ binh Bộ Tư lệnh. Mọi công tác an ninh của nhà máy toàn bộ đều do đại đội an ninh chịu trách nhiệm, đồng thời đưa vào biên chế của quốc dân quân. Nay bổ nhiệm Cốc Mai thôn làm phó đại đội trưởng đại đội an ninh, kiêm nhiệm tổng giáo quan đội vệ binh Bộ Tư lệnh, hàm cấp thượng úy. Bên quân đội các anh sao lại có thể đồng ý cho hắn làm như vậy? Không chỉ dùng một kẻ tình nghi trong quân phản loạn để bảo vệ nhà máy, còn để hắn trà trộn vào hàng ngũ quốc dân quân. Không sợ hắn tự trông coi rồi tự trộm cắp, phá hoại từ bên trong sao? Đây là chuyện nội bộ của nhà máy và địa phương, tôi không tiện can thiệp nhiều. Hơn nữa, người chống lưng cho Bộ Quốc Phương là vệ tổng tư lệnh. Tôi chỉ là một sĩ quan quân nhu, tôi cũng lực bất tòng tâm thôi. Tôi tuyên bố, đối với nhà máy cồn nhiên liệu, thực hiện quản chế quân sự đặc biệt thời chiến. Sau đây, mời giám đốc điều hành kiêm tổng giám lý của nhà máy Phương Hoa, đại đội trưởng đại đội an ninh, Trung tá Bộ Đức Hiền phát biểu. Những điều cần nói, tư lệnh đều đã nói cả rồi. Tôi ở đây cũng không có gì để nói nữa. Nhà máy cồn nhiên liệu Phương Hoa là nơi cung cấp nhiên liệu cho tiền tuyến, cung cấp vật phẩm quân khu. Kẻ nào dám ở trong nhà máy gây ra chuyện trai gái mèo mã gà đồng thì chẳng khác nào sỉ nhục các tướng sĩ đang đổ máu chiến đấu với quân Nhật ở tiền tuyến. Trật tự. Tôi thấy Trung tá Bộ Đức Hiền nói không sai. Bản thân tôi cũng đặc biệt ghét cái loại ngoài miệng thì lễ nghĩa liêm sĩ, sau lưng thì làm chuyện đồi bại. Tôi cảnh cáo một vài cá nhân đừng có ở trong nhà máy làm trò mèo mã gà đồng. Tôi không cần biết các người làm với người Mỹ, Văn, hay là làm với ai. Tư lệnh, chú ý ảnh hưởng quốc tế. Ảnh hưởng quốc tế cái gì chứ?
Tôi chính là không cho phép làm trò mèo mã gà đồng trong nhà máy. Có biết tại sao lại thực hiện quản chế quân sự đặc biệt với nhà máy Phương Hoa không? Chính là vì tôi nghi ngờ quả lựu đạn ném giám đốc Thiệu rất đáng ngờ. Hơn nữa, cục tình báo của tôi báo lại đã phát hiện đài phát thanh bí mật ở nhà máy Phương Hoa của chúng ta. Tôi muốn điều tra triệt để chuyện này, lôi cổ tên nội gián này ra. Dù có nội gián thì cũng bị các người đánh rắn động cỏ rồi. Làm công tác tình báo không phải làm như vậy. Anh thì biết cái gì? Đây gọi là rung cây dọa khỉ. Tôi còn muốn cảnh cáo một vị quan lớn nào đó được thả dù xuống. Tôi có thể nhịn anh một lần. Anh bao che cho gián điệp Nhật. Nếu còn có lần thứ hai, để tôi xem mặt mũi của anh để vào đâu, hay là nhét vào trong đũng quần cho rồi. Lão bộ hôm nay có chút khác thường. Bổ nhiệm anh một cách phô trương như vậy, chẳng phải là làm cho chân bằng cử tức đến nghiến răng kèn kẹt sao? Chẳng phải là có vệ tướng quân chống lưng sao? Bây giờ anh chính là bảo bối của bọn họ đấy. Tôi đây cũng chỉ là cáo mượn oai hùm thôi. Thơm lây anh chút. Vậy bước tiếp theo anh định làm thế nào? Được, tôi hiểu rồi. Tôi chỉ là người ngoài. Các anh có kỷ luật của các anh. Thật ra cũng không có gì. Chỉ là triển khai công tác tuyên truyền trong quân đội, tuyên truyền đoàn kết kháng chiến, tuyên truyền mặt trận thống nhất. Khi cần thiết sẽ dùng vũ lực để ngăn chặn nội chiến, đảm bảo thực lực kháng chiến của khu vực Vũ Dương. Khá lắm. Ở Tân Tứ Quân mấy năm nay không uổng công nhỉ? Nói chuyện cũng ra gì phết đấy. Chỉ cần coi trọng Tân Tứ Quân là được. Coi thường tôi cũng không sao. À đúng rồi, bí phương của anh giải mã đến đâu rồi? Tôi nói ra anh có hiểu nổi không? Thật đấy lão Cốc. Đây là một việc vô cùng phức tạp và khối lượng công việc khổng lồ. Tôi thật sự mệt lắm rồi. Có những lúc tôi thật sự chỉ muốn có một người thông minh hơn anh một chút đến giúp tôi, thì tôi còn có thể nhẹ nhõm hơn một chút. Anh không phải là đang muốn để Thẩm Tử Khanh quay lại làm trợ lý cho anh đấy chứ? Tôi không được sao? Tôi là giám đốc của nhà máy này. Tôi muốn dùng ai lẽ nào phải cần anh đồng ý sao? Anh không thấy Thẩm Tử Khanh hôm nay ở hội trường có biểu hiện tệ hại thế nào à? Thì sao nào? Thế mới chứng tỏ trong lòng người ta không có gì mờ ám. Cậu em à, cậu còn non lắm. Việc nắm bắt tâm lý nhân vật của cậu vẫn chưa chuẩn xác cho lắm đâu. Là trong lòng cô ta không có gì mờ ám, mà trong lòng cô ta chỉ có anh thôi, nên mới làm như vậy. Anh nghĩ như vậy đúng không? Các người suốt ngày chỉ biết gõ núi dọa hổ. Tôi nói cho anh biết, gõ đến cuối cùng toàn là hại người vô tội. Nói người khác thì hay lắm, đến lượt mình thì lại hồ đồ. Mẹ! Mẹ! Mẹ có nhà không ạ? Tử Khanh đến thăm mẹ đây. Mẹ! Tử Khanh đến đấy à? Mẹ! Mấy hôm nay con nhớ mẹ lắm. Mẹ cũng nhớ con. Mau ngồi đi. Lâu rồi không đến. Mẹ! Con nghe anh Hoa Tử nói mẹ bị thấp khớp. Mẹ xem, con đặc biệt mua 2 chai rượu hổ cốt chuyên trị bệnh thấp khớp của mẹ đó. Mẹ nhớ phải uống đó nha. Chỉ cần nghe những lời ấm áp này của con thôi là lòng mẹ đã thấy dễ chịu rồi. Hơi lạnh nào cũng tan biến hết. Chỉ cần mẹ vui, mẹ thấy hài lòng. Tử Khanh có thể ngày nào cũng đến nói chuyện với mẹ, vậy thì còn gì bằng. Mẹ chỉ mong con ngày nào cũng đến. Sao rồi? Vết thương ở tay con khỏi hẳn chưa? Mẹ xem, khỏi cả rồi. Con vì thằng Hoa Tử mà chịu khổ nhiều như vậy, mẹ thấy thương quá. Mẹ đừng nói vậy mà. Đây đều là việc con nên làm. Mẹ xem anh Hoa Tử đi. Anh ấy vì chi viện cho tiền tuyến đã lập được công lớn biết bao. Con bị chút vết thương nhỏ này có đáng gì đâu. Cho dù con có phải hy sinh cả tính mạng này cũng đáng giá. Đừng nói vậy. Mẹ nghe người trong nhà máy nói cả rồi, công lao của con không thua kém nó đâu. Làm gì có ạ? Bác ạ, mấy ngày nay ở đây bác có quen không? Vẫn quen. Cụ của thằng Hoa Tử nhà bác chính là người Dư Dương đi ra đó. Bây giờ bác coi như là lá dụng về cội rồi. Vậy thì tốt rồi. Thật ra con cũng nhớ nhà lắm. Không biết bao giờ mới được về.
Mẹ, về rồi à con? Hoa Tử đã uống gì chưa? Nó bận lắm. Thằng bé này. Hạnh Nhi, cô Thẩm đến rồi. Tối làm thêm vài món nhé. Bác ơi, không cần phiền phức đâu ạ. Bác xem, ở xưởng vẫn còn bận lắm. Con phải về đây. Bữa tối con không ăn ở đây đâu. Đừng mà, khó khăn lắm mới qua được đây. Bữa tối thì phải ở lại ăn chứ. Bác ơi, con chỉ là nhớ bác nên qua thăm bác một lát. Bác biết mà, dạo này xưởng bận rộn lắm. Con phải tranh thủ thời gian sản xuất gia nhiên liệu chất lượng tốt. Như vậy chúng ta mới có thể diệt thêm vài tên giặc. Bác nói có phải không ạ? Mấy hôm nữa con lại qua trò chuyện với bác, được không ạ? Con bé này. 121, 121. Đứng lại. Bên trái. Quay. Nghỉ. Xưởng Phương Hoa là xưởng sản xuất quân nhu trọng điểm của Bộ Quốc phòng. Bắt đầu từ hôm nay, công tác bảo vệ của xưởng Phương Hoa sẽ đặt lên vai các đồng chí. Có tự tin đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ không? Có. Về vị trí. Chạy đều bước. Bọn họ đã thay thế đội bảo vệ cũ của nhà máy, vẫn đang thực hiện nhiệm vụ an ninh trong nhà máy. Thấy rồi chứ, mục đích thật sự của Thiệu Hoa chính là muốn cài một đám người của Cộng sản vào đội cảnh vệ của Bộ Quốc phương. Bây giờ chuyên viên không phải là Thiệu Hoa, mà là tài xế kiêm vệ sĩ của Thiệu Hoa, đang làm tổng giáo đầu cho quân đội của Bộ Quốc phương. Thưa chuyên viên, người của Cộng sản đã trà trộn vào quân đội của Bộ Quốc phương rồi. Biết rồi. Tên mọt sách họ Thiệu đó lại thắng thêm một ván nữa. Điều này lại một lần nữa chứng minh sự cao tay của Bộ Quốc phương. Lão ta bây giờ lại có thể bắt cá hai tay rồi. Gọi Tử Khanh đến đây, ta muốn gặp cô ta. Không thể được đâu. Bây giờ cô ấy bị con mụ tướng đó và tên họ Cốc canh chừng rất nghiêm ngặt. Nhưng ngài cứ yên tâm, cô ấy biết phải làm thế nào. Cô ấy còn giỏi giang và lão luyện hơn chúng ta tưởng tượng nhiều. Hôm nay cô có mệt không? Tôi không mệt, anh mệt rồi à? Tôi hơi mệt một chút. Vì cơ tôi đau đầu quá. Tại sao vậy? Cô bị làm sao thế? Tôi không biết. Thật là quá ngông cuồng. Lệnh tổng động viên. Đừng tức giận. Cô vừa là chuyên gia Mỹ, lại là đại diện quân đội. Cô không cần phải chấp nhặt với hạng đàn bà đó. Tôi thấy con bé đó là vì nhớ giám đốc Thiệu đến phát điên rồi. Đúng vậy, cô tiểu thư này là một kẻ mê trai. Ghê đấy, ngay cả từ mê trai mà anh cũng biết. Xem ra anh đúng là một chuyên gia về Trung Quốc rồi. Đúng là bái phục anh luôn. Đi thôi. Nhìn cái gì? Anh có nhớ nhà không? Vậy anh có nhớ vợ anh không? Có em ở bên cạnh anh chẳng nhớ ai cả. Anh thật khéo ăn nói. Nếu một ngày nào đó chúng ta buộc phải chia xa, thì em sẽ đọc một bài thơ cho vầng trăng hôm nay. Người có buồn vui ly hợp, trăng có mờ tỏ tròn khuyết. Việc này xưa nay khó vẹn toàn, chỉ mong người được mãi dài lâu. Ngàn dặm cùng ngắm trăng suông. Anh dạy em mà em nhớ hết rồi đó. Anh dạy em câu nào em cũng đều ghi nhớ trong lòng. Chờ đã. Em thấy hình như có người đang theo dõi chúng ta. Để anh đi xem. Cẩn thận đấy. Mày làm gì đó? Nói. Thưa ngài, tôi đang đi tuần.
Nói mau, ai phái mày theo dõi bọn tao? Thưa ngài, ngài hiểu lầm rồi. Tôi ngày nào cũng tuần tra ở đây. Sao chỉ còn lại một mình mày đi tuần? Rõ ràng là đang theo dõi bọn tao. Thưa ngài, ngài đừng nổi giận. Tôi là lính gác lưu động. Nổi giận à? Tao đuổi cổ mày ngay bây giờ, tin không? Thôi Frank, đừng cãi nhau với chúng nữa. Mày không phải là muốn xem bọn tao gian díu với nhau sao? Vậy thì bọn tao gian díu đấy thì sao nào? Mày có bản lĩnh thì bảo bộ quốc phương sa thải bọn tao đi. Đi. Sợ rồi chứ gì? Đừng tức giận với bọn chúng làm gì. Tại sao bọn họ lại gọi em là đồ giày rách? Giày của em không phải vẫn còn tốt sao? Chắc là vì em nghèo quá, không mua nổi giày mới thôi. Em vẫn chưa giải thích cho anh về ra thế của em. Ra thế của em rất thê thảm, một lời khó nói hết. Xem ra người phụ nữ này thật không đơn giản. Giám đốc tan làm rồi. Giám đốc Thiệu vất vả rồi. Để chúng tôi tiện giám đốc. Chắc chắn lại là do cô cả nhà họ Bộ sắp xếp. Đi thôi Huyên. Yên Huyên chuẩn bị. Cậu là Tiểu Mãn, còn cậu là Tiểu Kim. Tôi là Tiểu Kim ạ. Các cậu lập gia đình chưa? Dạ chưa ạ. Có lập trường chính trị nào không? Dạ không có. Ông ấy đang hỏi cậu đó. Vậy thì cứ xem nhà máy này là nhà của các cậu. Ở trong nhà máy tôi sẽ để mắt giúp các cậu. Chỉ cần các cậu ở trong nhà máy của chúng ta thấy bất kỳ cô gái nào vừa ý, tôi sẽ làm mai cho các cậu. Được chứ? Ngài xem cái bụng của nó kìa. Bụng tôi thì làm sao? Cậu ăn bao nhiêu thế? Muộn thế này rồi mà vẫn chưa nghỉ à? Kỹ sư Thẩm ngày nào cũng cùng công nhân ca đêm, bận rộn trong xưởng đến khuya. Mãn Quốc, Tiểu Kim, các cậu không cần tiễn tôi đâu. Lát nữa tôi tự về là được. Đội trưởng dặn phải bảo vệ an toàn cho ngài. Không cần đâu. Cũng không còn sớm nữa. Các cậu về sớm nghỉ đi. Đi. Vậy chúng tôi đi đây ạ. Tạm biệt ngài. Hôm nay anh lại về muộn như vậy. Anh gầy đi rồi đấy. Nhìn anh gầy thế này, em thật sự rất đau lòng. Em không biết mình có thể làm gì để giúp được cho anh. Em chỉ cần sống thật tốt, chính là đang giúp anh rồi. Thế nào mới là sống tốt như lời anh nói? Tránh xa Frank ra một chút. Tại sao chứ? Em thấy Frank đối xử với em rất tốt mà. Vào lúc em bị người khác ức hiếp, toàn là Frank giúp em. Còn anh thì sao? Anh là anh hai của em. Anh đã làm được gì? Em cảm thấy em sẽ dần dần yêu anh ấy. Em vẫn còn yêu hắn. Em có biết Frank là người đã có gia đình không? Em biết. Biết rồi mà em còn. Em phải quên anh đi. Chuyện này thì có liên quan gì đến anh? Có liên quan rất lớn. Em muốn hủy hoại chính mình để trả thù anh. Chúng ta đừng tự đầy đọa bản thân như vậy được không? Không cần anh lo. Quản lý, đội trưởng Cốc đã dặn dò bảo chúng tôi đưa cô về ký túc xá. Mấy anh thấy chưa? Chính là họ cứ bám theo tôi suốt. Tôi thật sự không hiểu nổi tại sao các người lại đối xử như vậy với kỹ sư Thẩm chứ. Quản lý, kỹ sư Thẩm vừa nãy cùng với Frank, hai người họ khoác tay nhau, miệng còn lẩm bẩm chỉ mong người trường tồn, ngàn dặm cùng soi bóng trăng. Hủ lậu. Tôi không cần các anh tiễn. Được chưa? Đi thôi. Về ký túc xá. Mẹ. Hạnh Nhi, về rồi à?
Mẹ chưa ngủ à? Sao thế con? Mẹ thấy con có vẻ không vui. Chỗ mẹ bừa bộn quá. Con với Hạnh Nhi cứ dọn về tỉnh sống đi. Chúng con không đi đâu. Con, Hạnh Nhi và cả Trường Xuân nữa phải ở bên cạnh chăm sóc mẹ cho tốt, để mẹ yên tâm sản xuất. Chi viện cho tiền tuyến đánh bọn quỷ, nhưng môi trường ở đây không tốt. Con sợ hai người cứ lo lắng mãi, vậy mẹ về không phải càng lo hơn sao? Thà ở lại đây còn hơn. Có chuyện gì cũng dễ san sẻ. Mẹ, đừng nói gì nữa cả. Chúng ta cứ ở lại đây dựng trại đi. Phải không Hạnh Nhi? Mẹ còn đợi hai đứa cho mẹ sinh một thằng cu bụ bẵm mang về đấy. Tại sao còn chưa hành động? Bộ quân sự cần gấp công thức bí mật Nomohan. Vào đi. Anh tìm tôi à? Thưa ông Frank, ông là người đã có gia đình. Tôi hy vọng ông có thể tránh xa cô Thẩm Tử Khanh một chút. Như vậy sẽ tốt cho cả ông và cô ấy, hiểu chưa? Tuy tôi không thể cưới cô ấy, nhưng tôi phải bảo vệ cô ấy thật tốt, vì tôi yêu cô ấy. Nghe đây Frank, tôi không cần biết người Mỹ các người phóng túng đến đâu, nhưng đây là ở Trung Quốc. Người Trung Quốc có tiêu chuẩn đạo đức và truyền thống của riêng mình. Nếu ông không thể cưới cô ấy, thì ông chính là đồ lưu manh. Ông Thiệu, tôi tôn trọng ông, nhưng không có nghĩa là ông có thể quản lý đời tư của tôi. Chị với Frank sao thế? Chỉ là vì một vài vấn đề đạo đức nên có chút bất đồng thôi. Dự án đó của cô nghiên cứu thế nào rồi? Sao thế, cứ trao mày ủ dột? Thấy đi theo tôi làm việc thấy tủi thân à? Không phải, tôi đang nghĩ có thể quay về bên cạnh giám đốc Thiệu, tiếp tục làm vệ sĩ không? Một đội pháo quốc dân quân đàng hoàng lại suốt ngày kè kè bên một giám đốc Thiệu, còn muốn làm vệ sĩ riêng cho người ta. Chuyện này không sợ người ta cười rụng răng à? Tôi thật sự hận mình không thể phân thân ra được. Anh nói xem, cái cô kỹ sư Thẩm đó, nếu lại dùng mỹ nhân kế với anh ấy nữa, tôi sợ giám đốc Thiệu không chống đỡ nổi. Cậu nói không sai, không thể để con yêu nữ đó quấn lấy anh ấy nữa. Trước khi cậu chính thức nhậm chức, phải đuổi cô ta đi. Tính của giám đốc Thiệu cậu còn không biết sao? Dùng biện pháp mạnh là không được đâu, nhất định phải đuổi cô ta đi. Thẩm Tử Khanh lại đến văn phòng giám đốc rồi. Cái gì? Cậu đừng đi, đừng để bị cô ta bám lấy. Cứ xem tôi đây. Tâm Tâm, anh không còn tin em nữa rồi. Tâm, anh có biết không, tim em đau như dao cắt. Đừng khóc mà. Đừng suy nghĩ nhiều nữa. Những lúc anh không có ở xưởng, rất nhiều chuyện về mặt kỹ thuật đều là em giúp anh giải quyết. Anh cảm kích em còn không hết. Sao có thể không tin tưởng em được chứ? Có lẽ em thật sự nên rời đi rồi. Không phải đâu, em đừng nghĩ lung tung. Em định đi đâu vậy?
Sao thế này? Sao lại khóc lóc thế kia? Giả vờ cho ai xem đấy? Đại hiền tử, chúng ta đừng có âm dương quái khí như vậy được không? Tôi và kỹ sư Thẩm đang ở đây bàn chuyện cải tạo thiết bị. Có chuyện gì thì ra xưởng mà nói, việc gì phải lén lút nói ở đây. Vậy em về trước đây, không làm phiền hai người nữa. Không phải, chuyện này không liên quan đến em. Đứng lại, đừng vội đi thế chứ. Chẳng phải cô bị thương ở tay sao? Tôi còn mang cả y tá đến đây này để thay thuốc cho cô ta. Không cần đâu Bốc đại tiểu thư, vết thương của tôi đã đỡ nhiều rồi. Cảm ơn đã quan tâm. Thật ra cô chẳng bị thương gì cả. Cô chỉ đang giả vờ cho giám đốc Thiệu xem thôi. Bốc Đức Hiền, cô đừng có ở trong văn phòng của tôi mà kêu căng hống hách như vậy có được không? Cô không kiếm được đàn ông hay sao? Toàn đi cặp kè với đàn ông có vợ. Còn anh nữa, đã là người có gia đình rồi. Có thể biết giữ chút thể diện được không? Đừng có suốt ngày quấn quýt với cái thứ đàn bà hư hỏng này. Bốc đại tiểu thư, cô có thể đừng nói tôi như vậy được không? Giám đốc Thiệu đối tốt với tôi thích anh ấy. Điều đó có gì sai sao? Để tôi nói cho cô biết, hôm nay tôi sẽ ở ngay trước mặt mọi người lột bỏ lớp mặt nạ giả tạo của cô. Cô dám? Bốc đội trưởng, cấp dưới có việc cần tìm ngài. Lão Cốc, anh đến đúng lúc lắm. Lập tức gọi điện cho Bốc Quốc Phương. Cứ nói Bốc Đức Hiền đang ở đây gây cản trở công việc của tôi. Sau này sản lượng cồn không tăng được thì đừng trách tôi. Giám đốc Thiệu, ngài bớt giận, chúng tôi đi ngay đây. Tôi thấy cậu bị sắc đẹp làm cho mê muội rồi. Đi thôi. Tử Khanh, xin lỗi em. Là em có lỗi. Em đã nói quá về vết thương của mình. Thật ra em chỉ muốn cho anh biết, em cũng giống như cô ta, đã từng vì anh mà bị thương. Chỉ là hy vọng anh có thể đối xử công bằng. Anh hiểu mà, anh thật sự hiểu mà. Đại hiền tử là người như vậy đó. Em đừng để bụng nhé, được không? Em xem, dạo này anh bận công việc quá, đến nỗi quên cả vết thương của em. Em xem, vừa hay y tá cũng ở đây. Cứ để cô ấy xem cho em, xem vết thương của em thế nào rồi. Được không? Không cần đâu. Cánh tay tôi có nát thì cứ để nó nát đi. Dù sao thì anh cũng chẳng quan tâm tôi, cũng chẳng thương xót gì tôi. Tôi đã hẹn với Frank rồi. Anh ấy sẽ đưa tôi đến bệnh viện. Không làm phiền anh nữa. Tử Khanh, xin lỗi cô nương nhé. Cô xem, ở đây cũng không có chuyện gì nữa. Cô cứ về trước đi. Giám đốc Thiệu, có chuyện này tôi phải nói với ngài. Tôi phát hiện ra kỹ sư Thẩm, cô ấy vô cùng dũng cảm. Lúc tôi thay thuốc vết thương cho cô ấy chưa bao giờ kêu đau. Không phải tay em bị thương sao? Anh định đưa tôi đi đâu? Đến bệnh viện chữa thương? Vì hắn ta mà tự đày đọa bản thân như vậy, không đáng. Chân bằng cử bảo tôi đến nhắc nhở cô, Thiệu Hoa và nữ tướng kia đang diễn trò mặt đỏ mặt trắng với chúng ta đấy. Rốt cuộc bọn họ có quan hệ gì? Trông không giống đang diễn kịch. Ta nói hai đứa sao lại gây sự với nhau nữa rồi? Con bé này, người ta đã là Hoa có chủ rồi. Hay là chúng ta bỏ đi? Lại nghĩ xấu cho con rồi. Con chỉ là không cho phép người đàn bà này quyến rũ người đã có vợ. Sao thế? Dùng Bưu Niên bắt dân học chung. Câu này là người nói. Người ta bây giờ là vợ chưa cưới của Thiệu Hoa. Người ta ở ngay trong nhà máy mà. Anh ta ngoại tình được à? Kể cả anh ta có ngoại tình
thì cũng là chuyện để vợ người ta lo. Liên quan gì đến cậu chứ? Vấn đề là ả không phải loại đàn bà tầm thường. Cô ta rất có thể là gián điệp dùng bội niên quốc dân nhĩ chung, xuyên phạm niên quốc dân đơn chung. Có bằng chứng không? Vẫn chưa. Có manh mối không? Không. Cậu chẳng có gì trong tay cả. Cậu đừng gây chuyện nữa được không? Yên lặng chút đi, để cho anh ta yên tâm mà nghiên cứu cuốn thiên thư nặc môn khảm đó, được không? Cho dù là người đàn ông thông minh đến mấy, mà có yêu tinh ở bên cạnh mê hoặc, thì anh ta có thể yên ổn được sao? Tôi chỉ sợ có ngày cuốn thiên thư này bị con yêu tinh đó trộm mất. Dùng bội niên quốc dân xa chung, dùng bội niên bắc dân duy chung. Đây là những gì Tử Khanh thu thập được, cơ cấu tổ chức ngầm của Cộng sản ở nhà máy Phương Hoa và tình hình phân bổ nhân sự. Nhiều đến thế này. Không phóng đại đấy chứ, không có sai sót đâu. Chỉ có những kẻ chưa kịp điều tra ra thôi. Mối nguy lớn nhất hiện giờ là rất nhiều người trong số bọn chúng đã xâm nhập vào trong bộ gia quân, đặc biệt tập trung đông nhất ở đội cảnh vệ của Bộ Quốc Phương. Giờ tôi ngày càng cảm thấy Cốc Mai Thôn đó mới là đặc công thực sự của Tân Tứ Quân. Hắn đã trà trộn vào đội vệ binh của Bộ Quốc Phương. Đó sẽ là mối họa tâm phúc của chúng ta. Cốc Mai Thôn mới là đặc công thực sự của Tân Tứ Quân. Thiệu Hoa không phải. Thẩm Tử Khanh nói anh ta chỉ bị cộng sản lợi dụng thôi. Cô ta đang bao che cho hắn. Giữ kỹ những danh sách này. Một khi thời cơ chín mùi, một lưới bắt hết. Báo cáo. Vào đi, chuyên viên. Vừa nhận được tin mụ nữ tướng của Bộ Quốc Phương lại đến gây sự với Thiệu Hoa rồi. Đi đi. Gã họ Thiệu đang diễn kịch. Hắn đang cố ý phủi sạch mối quan hệ với mụ nữ tướng kia. Mục đích là xóa bỏ nghi ngờ mụ ta là nội gián bên cạnh Bộ Quốc Phương. Lại đây. Không. Nói với Tử Khanh, gã họ Thiệu làm như vậy lại càng để lộ âm mưu của hắn. Chuyên viên quả không hổ danh là bạn học cũ của Thiệu Hoa, vẫn là chuyên viên hiểu hắn nhất. Một nữ ngẩng đầu, một nam cúi mặt. Một nam một nữ, một sáng một tối, cùng nhau ra tay đối phó chúng ta. Rất bất lợi cho chúng ta. Nói với Tử Khanh, không thể để màn kịch của hai người này lừa gạt. Có lẽ trong lòng cô ta còn rõ hơn chúng ta. Ý gì đây? Lẽ nào cô ta thật sự thích Thiệu Hoa rồi sao? Không, hoàn toàn ngược lại. Cô ta đây là túy ông chi ý bất tại tửu. Báo cáo. Vào đi. Được rồi, cậu đi đi. Tử Khanh ra rồi, tôi đi gặp cô ta ngay đây. Bảo Tử Khanh nghĩ cách lấy được hành tung của Cốc Mai Thôn. Chúng ta sẽ lần theo manh mối bắt một con cá lớn, cắt đứt cấp trên của Thiệu Hoa. Được. Ý của túy ông không ở trong rượu. Anh cũng bất cẩn quá rồi đấy. Vết thương của vợ anh đã mưng mụ đến mức này, sao bây giờ mới đưa tới tôi? Bác sĩ, bác không thể trách anh ấy. Chúng tôi vẫn chưa kết hôn mà. Huống hồ công việc của anh ấy rất bận. Bận đến mấy cũng không thể đối với bạn gái mình bất cẩn như vậy được. Anh làm bạn trai kiểu gì vậy? Anh nghe thấy chưa? Sau này anh phải đối tốt với em hơn một chút. Bác sĩ, bác nói phải. Tất cả là lỗi của tôi. Tất cả là lỗi của tôi. Em yêu. Anh xin lỗi. Vô cùng xin lỗi em. Đáng ghét. Tay của em có đau không? Xin lỗi. Xin lỗi em. Cánh tay này của cô có phải là mất cảm giác rồi không? Đau quá đi. Không phải là tại nó đau quá sao? Bác sĩ, nhẹ tay một chút. Nhẹ tay một chút. Được. Nhẹ tay một chút. Nhẹ tay một chút. Nhẹ tay một chút. Tay em còn đau không? Không đau. Hai. Em hơi đau bụng. Em đi vệ sinh một lát.
Anh ở trên xe đợi em một lát. Được, được. Đưa túi cho em. Được rồi. Bye bye. Bây giờ cô với gã người Mỹ đó đang mặn nồng lắm nhỉ? Chuyên viên sẽ lo lắng. Đại ca lo xa rồi. Chuyện này tự mình cậu đi làm đi. Không cần nói cho anh ta biết. Tại sao? Cậu đừng có trông mong người của Trung thống sẽ thật lòng giúp chúng ta. Nhưng anh ta đối với cậu là thật lòng. Cậu mau đi đi. Anh ta sắp đến rồi. Chuyên viên chân muốn cậu cố gắng hết sức cung cấp hành tung của cốc mai thôn. Chúng ta phải cắt đứt đường dây của chúng. Em yêu. Sao em lại đến đây? Anh đã bảo em ở trên xe đợi anh rồi mà. Em không yên tâm về anh. Anh yêu à? Em không nghe bác sĩ nói sao? Anh mà không quan tâm đến em nữa thì sao đáng mặt đàn ông chứ? Chỉ tiếc là bây giờ em vẫn chưa thật sự là người phụ nữ của anh. Em là người phụ nữ duy nhất anh yêu. Thật không? Tình yêu duy nhất. Rốt cuộc cô ta đang giở trò gì vậy? Được, cậu đi đi. Chị dâu, em có chuyện muốn nói với chị. Gặp cô ta rồi à? Vâng. Tôi cũng đã chuyển lời của ngài. Cô ta nói sao? Cô ta có vẻ không để tâm lắm. Cô ta quá khinh địch rồi. Sẽ đại ý mất Kinh Châu. Nhưng mà chuyên viên, tôi lại thấy đầu óc của cô ta tuyệt đối không thua kém chuyên viên như ngài. Anh ấy thật sự nói với em như vậy sao? Chị dâu, chuyện chị nói vô cùng quan trọng. Vì sự an toàn của chị, đừng nói cho bất kỳ ai biết. Và em cũng đừng nói cho anh Hoa biết. Tại sao? Em sợ anh ấy sẽ nghĩ em. Anh ấy sẽ biết. Tôi hiểu rồi. Tôi không nói cho anh ấy biết. Cuộc nói chuyện bí mật như vậy giữa cô ta và Frank, chị dâu làm sao mà nghe được. Chị Hạnh Nhi bẩm sinh đã bị mù, sau này lại mất đi người thân, được nhà họ Thiệu nhận nuôi. Giám đốc Thiệu vì chị ấy mà nghĩ đủ mọi cách, sau đó đưa chị ấy sang Anh chữa trị, mới giúp chị ấy nhìn lại được ánh sáng. Cho nên chị Hạnh Nhi có thính giác hơn người. Thì ra là vậy. Cái cô Thẩm Tử Khanh này, trước mặt là người, sau lưng là quỷ. Rốt cuộc cô ta muốn làm gì? Chuyện này còn phải hỏi sao? Chắc chắn là vì Bí Phương nặc môn khảm rồi. Vậy sao không nói cho Thiệu Hoa biết? Chị dâu đã dặn đi dặn lại, tuyệt đối không được nói cho giám đốc Thiệu. Tại sao chứ? Chị ấy, chắc là chị ấy có nỗi khổ riêng, phải đuổi con đàn bà này đi. Giám đốc Thiệu chuyện gì cũng hiểu, vậy mà lại bị con yêu tinh này làm cho hồ đồ rồi. Bị nó xoay cho chóng cả mặt. Mấy người đàn ông các anh đừng vơ đũa cả nắm chứ. Tôi chưa bao giờ tin cô ta. Không có Thiệu Hoa chúng ta vẫn có thể thắng. Dù sao thì bây giờ anh là quân sư của em rồi. Anh mau nghĩ cách đi, để cho con đàn bà này lộ rõ bộ mặt thật. Cho dù nhất thời chưa bắt được cô ta, thì cũng phải tìm một lý do để đuổi cô ta đi. Này đến lúc quan trọng sao anh lại không lên tiếng? Anh là đặc công hạng nhất của Tân Tứ Quân đấy. Sao thế? Chẳng lẽ anh cũng bị con yêu tinh này mê hoặc rồi sao? Không nghĩ ra được kế sách nào nữa rồi chứ gì? Quan trọng nhất là giám đốc Thiệu bây giờ lại tin Thẩm Tử Khanh model. Chính vì cô ta đã cứu mạng giám đốc Thiệu, còn được nhận huân chương. Bây giờ cả nhà máy ai cũng biết cô ta là nữ anh hùng đã cứu mạng giám đốc Thiệu. Nhưng mà điểm này lại chính là chỗ đáng ngờ nhất của cô ta. Đúng vậy, tôi cũng thấy vết thương của cô ta là giả. Anh xem cô ta suốt ngày treo tay như vậy, còn cố tình không cho ai đụng vào. Có lần tôi cố tình chọc thử vào vết thương của cô ta không có phản ứng gì hết.
Nhìn cái này đi. Cái gì đây? Đây chính là mảnh vỡ của vật nổ. Đáng ngờ trong đêm đó không phải lựu đạn mà là mìn cầm tay. Tôi đã đích thân đến hiện trường khảo sát nơi giao chiến ở tỉnh ủy hôm đó. Bọn họ dùng toàn là lựu đạn, hoàn toàn không có loại mìn cầm tay này. Vậy có nghĩa là cô ta chắc chắn là người Nhật, được cử đến để ám sát giám đốc Thiệu. Tôi đã nhận ra từ lâu rồi. Lần trước cô ta cố tình nhảy sông, giám đốc Thiệu còn ngốc nghếch đi cứu cô ta. Khi tôi nhảy xuống nước cứu hai người họ, tôi cảm thấy cô ta đang cố sức kéo giám đốc Thiệu chìm xuống. Nói như vậy, cô ta đã ám sát giám đốc Thiệu 2 lần rồi. Sao anh không nói sớm chứ? Không sao. Tôi có một cách. Lục soát cho tôi. Lục soát, rõ.